Xin chào tất cả các bạn nha. à, Trên tay mình á, là mình đã có một cái bảng khung sườn vào cái ngày hôm qua rồi. Nhưng mà hôm nay mình cũng muốn chia sẻ cho tất cả các bạn. Mình nghĩ là cũng có một số bạn á, thì cũng đã biết về sơ qua về cái bảng khung sườn về cái visa nông nghiệp này rồi. Nhưng mà nếu những cái bạn nào mà chưa biết thì hôm nay mình cũng sẽ chia sẻ cho tất cả các bạn ha. Nhưng mà trước khi chia sẻ về các bảng khung sườn này á, mình cũng xin nói về 4 điều trong cái bảng khung sườn này để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Mình nghĩ là 4 điều này các bạn cũng rất là vui, mình cũng vui nữa. Ok. Điều thứ nhất, trong cái bảng khung sườn về cái vấn đề visa nông nghiệp này không có nói về trình độ tiếng Anh. Có nghĩa là các bạn có nghĩa là cái visa nông nghiệp thì không có đề cập tới vấn đề trình độ tiếng Anh. Mà nói như vậy không có nghĩa là các bạn không có học tiếng Anh, các bạn cứ học đi để cho cái tương lai của mình nó tốt hơn và sẽ giúp cho cái bản thân của mình, giúp cho mình có những cái điều kiện sau này nó tốt hơn. Thì các bạn cũng hãy học ha, học để cho biết, học cho thêm nữa, nhưng mà sẽ tốt hơn cho những người nào mà lớn tuổi có kinh nghiệm mà các bạn không biết tiếng Anh. Thì đây cũng là một cái cơ hội dành cho những bạn nào lớn tuổi ở dưới quê mà không biết tiếng Anh. Thì đây các bạn cũng có thể nộp cái hồ sơ này được. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai, không nói về độ tuổi. Có nghĩa là trước đây họ nói về từ 21 đến 45 tuổi. Nhưng bây giờ không có nói về vấn đề độ tuổi. Thì các bạn có thể theo những người chủ họ yêu cầu thì từ 21 đến 50. Nhưng mà những bạn nào mà từ 51, 52, 53 các bạn cứ nộp hồ sơ. Các bạn cứ xin được không? Nếu được các bạn cứ đi, không sao cả, các bạn cứ đi. Lỡ mà trường hợp của mình được thì sao? Những người chủ họ thấy các bạn như vậy, họ chấp nhận các bạn, họ giúp các bạn vẫn đi được. Đó là cái vấn đề thứ hai, không có nói về vấn đề độ tuổi. Thứ ba, các bạn phải có chủ bảo lãnh, bắt buộc. Điều này là bắt buộc, các bạn phải có chủ bảo lãnh ha. Và thứ tư là có thể Việt Nam cũng sẽ được đi trong đợt đầu. Bởi vì sao? Bởi vì những người chủ Việt Nam bên nông trại đây họ chiếm 50% nước Úc lận. Cho nên cái tiếng nói của những người chủ Việt Nam nó rất là mạnh. Bên cạnh đó là họ đã apply cái hồ sơ vô nước Úc rất là lâu rồi, apply đã xin cái điều này đã lâu rồi. Cho nên mình nghĩ là khi mà đã được có sự chấp thuận, và khi đã có sự chấp thuận rồi, mình nghĩ nếu như Việt Nam song phương đã nói chuyện xong hết rồi thì những người chủ người Việt Nam sẽ có thể bảo lãnh những người Việt Nam cũng có thể qua cái đợt đầu này luôn, cũng có thể qua luôn. Đó là 4 điều đầu tiên mình muốn chia sẻ các bạn khi bước vô những cái lời về trong cái khung sườn của cái visa lao động này ha. Ok, thì các bạn biết là trong clip trước mình đã chia sẻ các bạn là luật nó hay thay đổi. Cho nên là hôm nay trên cái bảng khung sườn này cũng đã có sự thay đổi. Thay đổi để mà tốt hơn cho những người chủ nông trại, cho những người làm công và cho những nước mà họ có sự ký kết song phương. Thay đổi để hoàn thiện, để chính thức đi ra một cái visa mới. Cho nên thay đổi để mà hoàn thiện, các bạn hiểu như vậy ha. Trước khi vô cái khung sườn này thì trong cái bảng khung sườn này họ có nói trong phạm vi sửa đổi lần này nhằm mục tiêu chính đáng. Thứ nhất, cải thiện cơ hội việc làm cho người lao động từ các nước tham gia. Thứ hai, duy trì và nâng cao cơ hội cho người lao động. Thứ ba, tạo động lực cho giáo dục và phát triển kỹ năng. Thứ tư, thúc đẩy ổn định kinh tế. Đó là những cái thay đổi về cái bảng khung sườn này. Ok, thì mình nghĩ là cái bảng khung sườn này nó đã thay đổi rồi. Thì nó sẽ đi tới cái phần kết luận luôn, là có nghĩa là ra visa luôn. Giống như là mình xem một cái nhà, cái khung sắt nó đã lên rồi thì cứ việc đổ bê tông, xây tường rồi xây nhà lên thôi. Đó, đã ok rồi thì cứ thế mà làm thôi. Mình nghĩ là như vậy và chắc chắn cũng sẽ là như vậy ha. Ok, điều thứ nhất trong cái bảng khung sườn này là gì? Nộp đơn phải ở ngoài nước Úc. Các bạn khi đến Úc đi du lịch, các bạn nắm giữ cái visa du lịch thì các bạn không xin được cái visa này, mà cái visa này các bạn phải ở Việt Nam hoặc ở ngoài nước Úc các bạn xin cái visa này mới được. Đó là cái điều thứ nhất. Cái điều thứ hai, khi nộp đơn xin visa phải nêu rõ trong đơn là đã có người đồng ý tài trợ, có người là cái người bảo lãnh cho bạn, và người chủ phải đăng ký với Bộ Nông nghiệp rồi do Bộ Ngoại giao quản lý. Nghĩa là sao? Khi mà người chủ bảo lãnh các bạn, đồng ý bảo lãnh các bạn sẽ gửi về một cái đơn. Trong cái đơn đó họ nói là đã trình qua Bộ Nông nghiệp và Bộ Nông nghiệp đưa qua cái Bộ Ngoại giao, thì Bộ Ngoại giao đã xét hết rồi,
xét hết về cái vấn đề là cái công ty, cái người chủ đó như thế nào rồi, thì người chủ đó mới bảo lãnh cho các bạn, gửi cái hồ sơ về bảo lãnh các bạn. Thì đó là cái điều thứ hai ha. Cái điều thứ ba là trong quá trình xét duyệt visa thì người bảo lãnh sẽ không rút đơn bảo lãnh. Nghĩa là trong cái lúc mà bạn đang làm xét duyệt visa với lãnh sự quán á, thì khi mà họ đang xét duyệt visa giống như 1 tháng 2 tháng gì đi, mà trường hợp mà người chủ bảo lãnh rút cái đơn lại, không có bảo lãnh các bạn nữa, thì cái visa của bạn sẽ bị hủy, bởi vì cái người chủ bảo lãnh không bảo lãnh nữa. Thì đó là cái trường hợp có thể hủy visa khi mà người chủ không bảo lãnh nữa. Đó là cái điều thứ ba. Điều thứ tư, không có thông tin bất lợi nào về người bảo lãnh và người được bảo lãnh. Nghĩa là sao? Nghĩa là khi mà họ đang xét, sở di trú đang xét cái hồ sơ của các bạn, thì phát hiện ra là trước đây cái người chủ của bạn đã từng bóc lột nhân công, đã từng trả lương thấp, đã từng là thuê những cái người bất hợp pháp, hoặc là bất cứ cái điều gì mà có thông tin bất lợi về người chủ, thì họ cũng sẽ không có xét visa cho các bạn. Hoặc là những người được bảo lãnh ở Việt Nam họ xét là ở các bạn đã có cái tiền án tiền sự hay là bất cứ một cái gì xấu, thì họ cũng sẽ hủy cái visa của tất cả các bạn ha. Đó là cái điều thứ tư. Điều thứ năm là người nộp đơn phải đáp ứng tiêu chí công cộng 4005 và 4009. Tiêu chí công cộng 4005 là gì? Phải thực hiện bất kỳ xét duyệt về y tế. Nghĩa là khi mà các bạn yêu cầu sẽ đi khám sức khỏe, thì cái người họ kêu các bạn là khám phổi, khám tay, khám chân, thì các bạn phải đáp ứng những cái yêu cầu của họ. Thì đó là cái điều thứ nhất trong cái 4005. Điều thứ hai, phải tuân theo bất kỳ yêu cầu nào của nhân viên y tế. Giả sử nhân viên y tế kêu bạn cởi áo ra để khám cái lưng các bạn, để xem cái phổi của bạn như thế nào, hoặc là cởi quần ra để xem đùi các bạn là có bị bên to bên nhỏ, hay là bất cứ một cái gì đó để một sức khỏe các bạn tốt hay như thế nào đó, thì các bạn phải làm theo cái yêu cầu của nhân viên y tế. Điều thứ ba, không bị bệnh lao. Khi mà phát hiện cái bệnh lao thì tất nhiên là các bạn sẽ bị hủy cái hồ sơ của mình. Điều thứ tư là không bị bệnh có nguy cơ là mối đe dọa cho cộng đồng Úc. Nghĩa là sao? Nghĩa là khi các bạn qua bên đây, họ sẽ phát hiện, khi các bạn bị khám sức khỏe, họ phát hiện là cái nguy cơ, cái tiềm ẩn bệnh của bạn, thì khi bên Úc làm sẽ có cái nguy cơ là lây cho những cái người cộng đồng Úc. Thì khi họ phát hiện như vậy thì họ sẽ hủy visa các bạn. Mình nói các bạn rồi, Úc rất quan trọng cái phổi. Bạn lại thấy không? Bị bệnh lao là không được. Cái phổi của mình bị yếu hoặc như thế nào đó cũng không được. Úc sẽ bỏ, Úc sẽ bác cái hồ sơ của các bạn. Khi mà các bạn đi khám sức khỏe, các bạn mua 2 trái dừa, đó mình nghĩ có 20.000 thôi à. Các bạn mua 2 trái dừa đi, các bạn uống cho mình dùm cái đi, uống vô cho nó sạch. Hoặc là ngày hôm đó uống mấy trái, trước khi đi khám sức khỏe 3 ngày các bạn uống, hoặc trước liên tuần các bạn uống ngày trái, lọc cái phổi mình cho mình nó khỏe lên. Rồi sau khi mình khám sức khỏe, phổi mình nó trong tốt, qua đây các bạn muốn cái gì cũng được, để qua đây tiếp đi, đừng quan trọng cái phổi ha. Và cái điều cuối cùng trong cái 4005 là gì? Không bị bệnh mà cần có người chăm sóc. Vì các bạn bị một cái bệnh nào đó, mà giả sử như các bạn hay bị chóng mặt, giả sử như các bạn chóng mặt, các bạn say sẩm mặt mày, hay có cái bệnh đó, thì các bạn cần có một cái người chăm sóc các bạn. Thì điều này họ không cho phép các bạn khi có cái bệnh này, bởi vì sao? Thứ nhất là các bạn cần một cái người sẽ chăm sóc các bạn. Thứ hai là sẽ tốn chi phí để thuê cái người đó chăm sóc các bạn. Chính vì vậy là khi các bạn bị cái bệnh này thì các bạn cũng không được cấp visa trong cái điều 4005. Và cái điều 4009 là gì? Thứ nhất, có ý định sống lâu dài ở Úc. Nghĩa là sao? Nghĩa là Úc sẽ cấp cho bạn một cái visa 4 năm. 4 năm thì bạn sẽ đi qua Úc làm việc trong vòng 4 năm là bạn có ý định sống lâu dài tại Úc. Cho nên họ báo cho các bạn biết là như vậy. Thứ hai, phải được sự hỗ trợ của người Úc, giống như là cái người bảo lãnh, phải được cái người bảo lãnh hỗ trợ cho bạn để bạn qua Úc làm việc. Đó là cái điều 4009. Điều số 6, người nộp đơn xin visa phải tuân theo các điều kiện sau đây. Thứ nhất, 8303, 8501, 8611. Mình ngưng một chút xíu, mình nói chuyện các bạn ha. Mình nói thiệt các bạn, mình đọc cái khung sườn này rồi, mình thấy rất là nhiều cái điều luật cho đây. Nếu mà mình nói các bạn những cái điều luật này, các bạn hoàn toàn không biết. Các bạn không biết những cái điều luật này như thế nào. Chính vì vậy thì nguyên ngày hôm qua mình đã
luật ở trên trang web của Sở Di trú về những cái điều luật này, để mình ghi ra, mình giải thích cho tất cả các bạn, để các bạn hiểu là cái điều luật này nó báo cho các bạn biết, để các bạn nắm được, là các bạn nắm được cái rõ thông tin về cái visa này khi mình nộp đơn, tránh bị trường hợp bị hủy visa. Chính vì vậy thì mình mới soạn hết những điều luật ra để giải thích cho các bạn, tất cả các bạn hiểu ha. Thứ nhất là điều luật 8303 là các bạn không được quấy rối. Nghĩa là khi các bạn qua bên Úc, các bạn làm, các bạn thấy một cái cuộc biểu tình nào đó, các bạn cho đó là chính nghĩa, hoặc cho đó là cái điều cần phải làm, các bạn theo cái cuộc biểu tình đó các bạn đi biểu tình, thì các bạn đã nằm vi phạm vào cái điều luật 8303 này, thì tất nhiên các bạn cũng sẽ bị hủy visa. Đó là cái sự thứ nhất. Thứ hai là, ví dụ thứ hai là các bạn vui quá, các bạn nhậu, các bạn xỉn rồi các bạn đi ra ngoài đường, các bạn quậy phá, các bạn đập phá, các bạn làm những cái điều gì đó mà những người dân họ sẽ báo cáo với cảnh sát. Khi các báo cáo cảnh sát xong rồi, cảnh sát sẽ báo cáo đến Sở Di trú, thì tất nhiên là các bạn cũng sẽ bị hủy visa. Thì đó là cái điều luật 8003 như vậy ha. Cái điều luật 8501 phải duy trì bảo hiểm y tế trong suốt thời gian ở Úc. Các bạn phải mua bảo hiểm khi các bạn qua bên Úc này. Giả sử như các bạn qua bên đây, các bạn một thời gian 1 năm, các bạn nên mua 1 năm. Các bạn qua bên đây 7 tháng, các bạn mua 7 tháng để tiết kiệm tiền thôi. Các bạn, cái visa của các bạn bao lâu thì các bạn mua cái thời gian bao đó để các bạn tiết kiệm tiền. Và các bạn phải duy trì cái bảo hiểm trong suốt thời gian các bạn ở Úc, bởi vì các bạn không được hưởng bất cứ cái quyền lợi gì của người Úc ở đây cả, về vấn đề chăm sóc sức khỏe của người Úc cả, cho nên các bạn phải tự mua bảo hiểm. Cái điều 8611 phải sống và làm việc tại nơi được chỉ định. Có nghĩa là khi các bạn được người chủ bảo lãnh đi tới cái vùng này làm việc, thì các bạn chỉ làm việc cho người chủ đó và ở tại cái khu đó các bạn làm việc thôi, không được phép đi qua cái khu khác hoặc di chuyển qua các thành phố khác. Và điều số 7, được Bộ trưởng quy định các điều kiện sau đây. Có nghĩa là những cái điều kiện mà Bộ trưởng quy định các bạn phải đáp ứng. Những điều kiện này là gì? 8 năm 7 năm, 8 năm 76. 8 năm 7 năm là gì? Không được ở Úc quá 7 tháng. Nếu ở lại hơn 7 tháng sẽ bị hủy visa. Có nghĩa là khi cái visa họ cấp cho các bạn, trong cái visa nó có cái khoảng thời gian. Có nghĩa mình ví dụ bạn được cấp vào 1 tháng 1 đến ngày 30 tháng 7, thì đó là thời gian 7 tháng. Thì các bạn chỉ được qua Úc sau ngày 1 tháng 1. Rồi các bạn ở Úc cho đến không quá đến ngày 30 tháng 7. Mình nói các bạn nên đi về Việt Nam trước cái ngày 30 tháng 7. Thí dụ như các bạn đi ngày 25, 26, 27, 28, đi trước vài ngày để các bạn bay về, đi ra khỏi Úc đi trước vài ngày, thì nó sẽ tốt hơn cho cái visa của các bạn sau này. Các bạn đừng có đi sát ngày quá. Lỡ thứ nhất, trường hợp là họ sẽ đánh giá các bạn ráng ở Úc cho đến sát ngày. Thứ hai, trường hợp quan trọng là các bạn bị lỡ một chuyến bay, hoặc là cái ngày hôm đó không có chuyến bay đi về Việt Nam, thì đó là cái điều mà các bạn tránh đi. Cho nên các bạn phải nên book trước cái đi về Việt Nam vài ngày trước cái ngày 30 tháng 7. Thì đó là cái điều tốt cho các bạn ha. Nếu mà các bạn ở quá 7 tháng trong cái visa của các bạn, thì các bạn sẽ bị hủy visa, không được cấp visa vào lần tới. Đó là cái điều rất là xấu. Cái điều 8576 là gì? Không được ở Úc hơn 10 tháng. Hơn 10 tháng sẽ bị hủy visa. Thì giống như mình giải thích hồi nãy 7 tháng vậy đó, thì không được ở Úc 10 tháng nếu cái visa của bạn được cấp cho bạn được 10 tháng. Đó là như vậy ha. Điều số 8, các điều kiện 8301, 8502, 8503, 8516, 8525, 8578 có thể được áp dụng. Nghĩa là gì? Điều kiện 8301 là gì? Đáp ứng các tiêu chí công cộng sau khi nhập cảnh và trước khi thị thực hết. Nghĩa là khi các bạn đi qua bên đây, các bạn lái một cái xe, các bạn không được đậu bậy bạ. Những cái chỗ nào đậu xe trả tiền, các bạn phải trả tiền. Những cái chỗ nào đậu xe được 2 tiếng, các bạn chỉ được 2 tiếng. Những cái chỗ nào đậu xe 15 phút, các bạn chỉ được 15 phút. Và cấm quẹo trái quẹo phải, các bạn phải đáp ứng những như vậy. Và cấm đậu xe những cái rạch vàng, những cái điều mà ngoài công cộng á, thì các bạn phải làm đúng như vậy. Chứ các bạn không được phép làm khác ha. Kế tiếp, cái điều 8503 là gì? Không được xin thị thực mới nào.
khi mà các bạn đang nắm cái visa cái thị thực nông nghiệp này rồi, giả sử các bạn muốn xin đi du lịch qua New Zealand hoặc là muốn xin một cái du lịch vì cái visa nào khác, các bạn không được phép xin bất cứ một cái visa nào khác. Khi các bạn đã có cái visa nông nghiệp này rồi, các bạn không được phép xin visa nào khác ha. 8516 phải tiếp tục đáp ứng các tiêu chí để được cấp thị thực. Có nghĩa là trong cái quá trình mình làm, khi mình đi về Việt Nam, mình nghỉ ngơi, mình làm thì mình sẽ vẫn giữ cái sức khỏe. Khi mà các bạn đáp ứng được những cái yêu cầu, các cái tiêu chí giống như khám sức khỏe tiếp tục để mà cấp cái visa đi qua cái năm thứ hai, thì các bạn phải đáp ứng được những cái tiêu chí đó để các bạn được cấp cái visa để tiếp tục đi ha. Và trong cái lúc mà thời gian ở Úc, các bạn cũng vẫn phải giữ sức khỏe để mà có thể làm việc liên tục trong cái khoảng thời gian mà các bạn được cấp cái visa để đến Úc làm việc. 8525 là gì? Phải rời khỏi Úc theo ngày chỉ định trong visa. Thí dụ như hồi nãy mình đã nói, giả sử như các bạn cấp vào tới ngày 30 tây tháng 7, nhưng mà các bạn phải đi về trước đó vài ngày, chứ không được đi quá. Được trong cái khoảng thời gian chỉ định, có nghĩa là từ 1 tây tháng 1 đến 30 tháng 7 thì các bạn phải đi về trước trong cái trễ lắm là 30 tháng 7, nên đi về sớm vài ngày ha. Cái điều kiện là 8578 là gì? Phải thông báo cho di trú biết trong vòng 14 ngày nếu có sự thay đổi nào sau đây. Thứ nhất, địa chỉ nơi sinh sống. Thứ hai, email. Thứ ba, số điện thoại. Thứ tư, passport. Thứ năm, địa chỉ người bảo lãnh có thay đổi. Thứ sáu, địa chỉ nơi làm việc. Thí dụ như bây giờ các bạn qua bên chỗ làm, các bạn ở chỗ này giống như là cái khu ở đó là cái địa chỉ là số 1. Nhưng mà vì lý do là hai vợ chồng muốn ở riêng, các bạn đi qua số 2 các bạn ở, hoặc là đi ra thuê cái nhà số 2 các bạn ở, thì các bạn phải báo cho sở di trú biết là các bạn đang ở cái nhà số 2 chứ không còn ở nhà số 1 nữa. Hoặc là một lý do nào đó, những người chủ các bạn là di chuyển cái farm qua cái vùng khác để làm, các bạn đi theo qua bên đó làm, thì các bạn cũng phải báo cho sở di trú biết là cái người chủ này đã thay đổi địa chỉ và mình đi qua cái người chủ này làm thì mình cũng phải thay đổi địa chỉ, thì các bạn phải báo cho sở di trú biết. Hoặc trường hợp các bạn có số điện thoại, các bạn vì một lý do mất điện thoại, các bạn phải đổi số điện thoại khác, thì các bạn cũng phải báo cho sở di trú biết. Hoặc các bạn bị mất cái password của email, các bạn bỏ cái email đó, các bạn lập một cái email mới, thì các bạn cũng phải báo cho sở di trú biết là các bạn đã cập nhật cái email mới để báo cho sở di trú biết trước 14 ngày. Điều thứ 9, không được làm cho người khác ngoài chủ bảo lãnh. Nãy mình cũng đã giải thích rồi, các bạn hiểu rồi ha. Không được làm bất cứ cho người nào khác ngoài cái người mà đã từng bảo lãnh mình. Bởi vì sao? Người bảo lãnh mình là bỏ công, bỏ sức, bỏ tiền, bỏ của, giúp các bạn qua, các bạn có cuộc sống ổn định, thì các bạn nên trung thành và tốt với những người đã giúp đỡ mình, thì các bạn hãy làm cho những người đó ha, đừng có làm cho những người khác. Tại vì nó sẽ ảnh hưởng sau này. Lỡ các bạn mà xin cái thường trú nhân thì những người đó thấy các bạn làm tốt, trung thành tốt với mình, họ sẽ giúp các bạn để được thường trú nhân nếu như sau này chính phủ cho các bạn ở thường trú nhân. Đó là một điều rất là tốt ha. Điều thứ 10 là phần cam kết của chính phủ. Thứ nhất, trong điều thứ 10 này có 2, 4, 5 phần. Phần thứ nhất, chính phủ cam kết visa 403 là bền vững, mở rộng và chính trực. Nghĩa là visa này sẽ bền vững và liên tục lâu dài, không có phải là cấp một sớm một chiều, không có cấp một thời gian như vậy thôi, mà sẽ luôn bền vững, có nghĩa là giúp các bạn có công việc bền vững đi qua Úc làm việc. Mở rộng ra và chính trực là có nghĩa là làm rất là rõ ràng, không có cái gì mập mờ cả. Thứ hai, cung cấp nơi làm việc an toàn, không bị bóc lột, quấy rối. Thứ ba, cung cấp phát triển liên tục về loại visa này, có nghĩa là năm nay bắt đầu là cái năm mà bắt đầu cái visa này phát hành, thì nó sẽ liên tục phát triển, có thể là năm tới họ sẽ tuyển thêm rất là nhiều người nữa trong 10 nước ASEAN qua Úc làm việc, và năm tới nữa sẽ, nếu mà thiếu tuyển nữa, thì có nghĩa là phát triển liên tục. Cung cấp Covid cho người nhập cảnh vào Úc an toàn. Ví dụ, đây là một cái câu hỏi mà mình cũng giải thích cho tất cả các bạn luôn, là nếu trường hợp em chưa chích vaccine thì sao, hoặc là em lỡ chích vaccine Trung Quốc rồi thì sao. Thì đây, khi các bạn tới Úc, các bạn bị cách ly 14 ngày. Sau khi các bạn cách ly 14 ngày, chính phủ Úc sẽ cung cấp vaccine để chích cho bạn, để các bạn an toàn làm việc tại Úc luôn và tránh bị lây nhiễm cộng đồng. Các bạn nước Úc sẽ cung cấp Covid cho bạn khi nhập cảnh vào Úc an toàn, cung cấp luôn. Và điều thứ 5, cung cấp các công việc trồng trọt, chế biến thịt,
sữa, len, ngũ cốc, thủy sản và lâm nghiệp. Đó là những cái công việc mà sẽ đưa cho các bạn làm ha. Điều thứ 11, thị thực có tối đa 4 năm với nhiều mục nhập và ở lại với khoảng thời gian xác định như hồi nãy mình đã giải thích rồi là 4 năm. Mục nhập là có nghĩa là năm nay các bạn nhập vô với khoảng thời gian là 7 tháng, năm tới các bạn nhập vô với khoảng thời gian là 7 tháng, năm tới nữa, nó là liên tục như vậy với nhiều mục nhập, nó là như vậy ha. Số 12, được nghỉ phép có lương, mức lương công bằng và thời gian làm việc hợp lý. Khi các bạn được nghỉ phép lễ của Úc, các bạn có lương. Các bạn có lương. Các bạn giống như những người Úc ở đây vậy. Các bạn đều có lương hết. Đảm bảo chỗ ở, giá cả phải chăng và sắp xếp cuộc sống thích hợp cho người lao động. Có nghĩa là khi các bạn không có ở cái nơi của người chủ chỉ, các bạn lý do nào đó, giống như nãy mình nói, các bạn đổi chỗ ở, các bạn thuê ở ngoài, thì cái giá thuê nó cũng phải là giá cả phải chăng, chứ không phải thấy các bạn là người nhập cư qua rồi chạc tiền mất các bạn không có. Thí dụ như người Úc thuê 10 đồng thì các bạn cũng thuê 10 đồng, hoặc người Úc thuê 100 đồng các bạn cũng thuê 100 đồng, giống như vậy thôi, không có khác. Cung cấp dịch vụ ngân hàng, chuyển tiền, khai thuế và hưu trí. Khi các bạn làm, các bạn có tiền thì các bạn muốn bỏ tiền vô ngân hàng, các bạn có thể đi ra ngân hàng các bạn làm cái dịch vụ này, hoặc các bạn muốn chuyển tiền về Việt Nam giúp đỡ gia đình, các bạn cũng có thể làm được này. Và khi các bạn làm việc, các bạn phải đóng thuế sau rồi á, giống như 4 năm các bạn giữ visa, các bạn về, các bạn không muốn làm nữa thì cái tiền hưu trí đó cũng có dành cho các bạn, và các bạn có thể rút ra các bạn lấy ha. Đó là như vậy. Còn nếu trường hợp những bạn nào mà sau này xin được thường trú 4 năm rồi được thường trú thì cái hưu trí đó các bạn khi mà làm ở đây các bạn cứ đóng, các bạn cứ có cho đến khi nào cái tuổi nào các bạn nghỉ hưu, các bạn có thể lấy cái tiền đó ra. Đó là dành cho hưu trí ha. Số 13, trường hợp người lao động ốm nặng, tai nạn, tử vong thì người bảo lãnh phải có trách nhiệm với người lao động. Khi các bạn làm ở đây, các bạn bị nặng, bị bệnh, một cái gì nặng quá, trái gió trở trời, cái gì đó, bị sốt cao như thế nào đó, thì người lao động phải có trách nhiệm chăm sóc cho tất cả các bạn, đưa các bạn đi tới nhà thương, bệnh viện hay cái gì đó, người lao động phải rất là có trách nhiệm với bạn. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, nếu như mà các bạn đi ra đường lỡ có chuyện gì thì người chủ lao động bảo lãnh các bạn cũng phải đứng ra lo chăm sóc cho tất cả các bạn. Đó là cái điều số 13 này ha. Điều số 14, được hưởng các điều kiện công bằng bình đẳng. Thứ nhất là thù lao không được thấp hơn 19 đồng 84 cent. Nếu cao hơn thì rất là tốt, không được thấp hơn 19 đồng 84 cent. Phụ nữ bằng nam giới bằng tiền giống nhau. Phụ nữ không có phân biệt. Không phải là anh là nam giới trả cho anh 20 đồng mà nữ thì trả cho anh 18 đồng, không phải vậy. Nữ làm việc của nữ cũng bằng giá tiền của nam. Nam bằng nữ giống nhau, không có gì khác biệt. Có nghĩa là không phân biệt nam nữ. Làm việc an toàn và lành mạnh. Được thăng tiến trong công việc, không phụ thuộc vào thâm niên. Nghĩa là các bạn đi làm một cái việc gì đó các bạn giỏi, các bạn nhảy lên xe máy cày các bạn lái được, ok, cho bạn làm trưởng nhóm. Chứ không phải là anh phải làm ở đây thâm niên là 10 năm, 20 năm anh mới được thăng cấp. Không phải. Anh giỏi là anh được lên luôn, chứ không cần phải thâm niên. Được nghỉ ngơi, giải trí, ngày lễ được trả lương. Đó, giống như nãy mình giải thích rồi ha. Điều số 15, giải quyết vấn đề bóc lột người lao động. Cho phép người lao động có thể thay đổi chủ lao động và được thay đổi visa mà không vi phạm các điều kiện thị thực của họ, nhằm thoát khỏi các tình huống bóc lột mà không bị mất thị thực. Nghĩa là sao? Nghĩa là khi các bạn đi qua bên đây, các bạn gặp một cái người chủ nào đó mà đối xử các bạn không tốt, các bạn có thể báo lên sở di trú, và sở di trú sẽ đưa các bạn qua một cái người chủ mới, nếu người chủ nào sẵn sàng bảo lãnh các bạn. Mà trong cái lúc đó thì sở di trú sẽ cấp cho bạn một cái visa mới với một cái nơi làm việc mới mà không ảnh hưởng tới cái visa lao động của bạn, tránh cái trường hợp bóc lột từ người chủ đó. Các bạn được bảo vệ như vậy. Thứ hai, nhằm giảm rủi ro đến người lao động có kỹ năng thấp bị ràng buộc. Là sao? Là có nghĩa là khi các bạn đi qua bên đây với một người chủ làm lao động thì các bạn bị ràng buộc trên một cái hợp đồng và người chủ đó bảo lãnh. Thì tránh cái trường hợp bị ràng buộc đó, nếu như những người chủ đối xử không công bằng, bị bóc lột, thì các bạn có thể báo với sở di trú, và sở di trú sẽ chuyển các bạn qua người chủ khác, tránh trường hợp là bị ràng buộc do chỉ một người chủ thôi. Các bạn có thể một người chủ thứ hai, nếu người chủ bảo lãnh các bạn có cái sự mà bóc lột các bạn thì không được. Đó là điều thứ 15. Thì
Hôm nay á, mình cũng muốn chia sẻ về cái bảng khung sườn này. Mình muốn phân tích cái chi tiết để cho các bạn hiểu được là trong cái bảng khung sườn visa nông nghiệp này thì có những tình tiết chi tiết nó như thế nào. Thì mình cũng chia sẻ cho các bạn để các bạn hiểu rõ hơn về cái bảng khung sườn của cái visa nông nghiệp. Mình nghĩ rằng á, cái bảng khung sườn này cũng là một cái visa rồi, sắp sửa cũng sẽ ra rồi. Mình làm trong tháng 10, theo mình đoán là trong tháng 10 này có thôi. Bởi vì khi các bạn xin visa các bạn phải mất từ 1 tháng cho đến 2 tháng cho đến 3 tháng. Cho nên là bảng khung sườn này đã ra rồi, không có sự thay đổi nữa thì mình nghĩ cái visa nó sẽ là như vậy. Trong tháng 10 này sẽ có visa. Và cái điều quan trọng của các bạn bây giờ là gì? Để trước khi người chủ họ bảo lãnh mình, thì hôm qua mình có chia sẻ cái clip đó cho các bạn thì các bạn liên lạc với những người chủ trước, liên lạc trước thì mình chủ động mình làm trước coi như thế nào. Giả sử như mình xin lỗi các bạn là hôm qua có những cái số điện thoại mà các bạn nằm trên đó các bạn không có gọi được á, là các bạn phải bỏ cái số cộng 61 trước. Rồi thí dụ như 04 1234 gì đó, các bạn bỏ số 0 đi, các bạn để số 4 thôi, các bạn gọi là 0614 mấy á. Còn thí dụ cái số bàn á thì là 03 gì đó thì các bạn bỏ số 0 đi, các bạn bấm là cộng 0613 gì đó, các bạn bấm vô các bạn gọi được. Đó là cái 061 là của bên Úc ha. Đó là như vậy. Thì các bạn cứ chủ động gọi, hoặc là các bạn cứ chủ động gửi email để xem coi họ có chấp nhận là giúp mình hay không, hoặc là bảo lãnh mình để qua làm việc hay không. Mình cứ chủ động trước đi, rồi sau này có những cái tin tức về những chủ lao động nào bảo lãnh á, thì mình cũng sẽ cập nhật để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Ok, mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc các bạn may mắn. Và mình nghĩ là những bạn nào mà lớn tuổi không có tiếng Anh á, tối nay các bạn mua bia các bạn uống đi. Mình nghĩ tất cả mọi người luôn ha. Mình xin chúc mừng tất cả các bạn có một cái tương lai tốt đẹp, và sớm qua đây có thể là chúng ta có thể gặp nhau. Ok, xin hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp sau của mình ha. Xin thân ái và chào tạm biệt. Bye bye.